Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trên bầu trời thành phố xuất hiện một con tàu khổng lồ. Điều tra phát hiện, thì ra đó chính là 50 năm trước, tàu thoát hiểm mà giới nhà giàu dùng để trốn tránh tận thế. Họ đã lên tàu bỏ trốn. 50 năm trước, loài người đối mặt với một cuộc khủng hoảng hạt nhân từ bên trong. Người thi hành đã đặt tay lên nút phóng. Trái đất sắp bị các bên dội bom hạt nhân cho tan tành. Nhưng cuối cùng tận thế lại không xảy ra. Nguyên nhân chính là vì những kẻ phát động chiến tranh kia, để trốn tránh tận thế do chính mình tạo ra, đã lén lên tàu bỏ trốn. Khối u độc hại trên nền văn minh đã biến mất. Thế giới nhanh chóng khôi phục hòa bình. Và giờ con tàu đó lại trở về. Bạn và đồng đội đi trực thăng tiếp cận con tàu. Đồng đội thuần thục nghịch khẩu súng trong tay. Chút nữa bắt bọn cặn bã đó. Phải để tôi đấm cho vài phát trước. Các cậu lên tàu không phải để tiếp đón chúng, mà là bắt hết về với tội danh phản nhân loại. Bạn khuyên anh ta chúng ta chủ yếu là điều tra. Cẩn thận đấy. Anh ta mỉm cười. Mỗi vết sẹo trên người anh đều mang một câu chuyện. Đừng lo cậu thiếu kinh nghiệm. Còn tôi thì bỏ ra từ chiến trường máu me ngập đầu. Đối phó đám ký sinh đó dễ như trở bàn tay. Nhiệm vụ là ưu tiên. Từ khi con tàu này xuất hiện, không hề phát ra bất kỳ tín hiệu nào ra ngoài. Chắc chắn có điều bất thường. Trực thăng thả các bạn lên đỉnh con tàu. Dựa theo bản vẽ, các bạn nhanh chóng tìm được lối vào. Quách Cẩm Giang đi qua nhiều cánh cửa hẹp kín. Đến khu vực bên trong con tàu, bỗng nhiên rộng mở, trước mắt lại là một khu nghỉ dưỡng ven biển xa hoa. Thu nhỏ, biệt thự đơn lập mỏ bè xếp thành hàng. Có cả trung tâm spa, nhà hàng cao cấp đầy đủ tiện nghi. Tiếng sóng biển kết hợp bầu trời xanh thẳm, khiến bạn lạc vào không gian này liền thấy thư thái. Bất ngờ đồng đội lấy báng súng đập lên bầu trời, làm vỡ một lỗ hổng rõ ràng. Bạn bừng tỉnh, ngoài kiến trúc là thật. Tất cả còn lại đều do màn hình bao phủ không gian tạo nên. Ảo giác. Đồng đội cười mỉa, bài trí con tàu thoát hiểm sang chảnh thế này. Đám nhà giàu đúng là biết tận hưởng. Dù sao thì họ định sống nốt quãng đời còn lại ở đây. Bạn vẫn im lặng, không gian rộng lớn và yên ắng, những kẻ không chịu khuất phục. Các bạn chia nhau tìm kiếm khắp nơi. Trong mỗi căn biệt thự, đều phát hiện ít nhất một robot bị bỏ hoang. Điều bất ngờ hơn là sự xa hoa của biệt thự. Chỉ riêng đống hàng hiệu vương vãi trên sàn cũng đã đáng giá cả gia tài. Đồng đội cảm thán, con tàu này đúng là kho báu của loài rồng ác. Các bạn đến nhà ăn, ghế bàn ngổn ngang siêu vẹo nhưng vẫn có thể thấy rõ sự sang trọng. Ở một góc các bạn lại phát hiện vài robot. Bạn từng đọc tài liệu, số robot trên con tàu này còn nhiều hơn con người. Mỗi người giàu đều có một robot chăm sóc sinh hoạt riêng. Ngoài ra tất cả thiết bị, kể cả vận hành toàn bộ con tàu, cũng do các robot riêng đảm nhiệm. Tôi liều mạng trong chiến tranh do chúng gây ra, mà chúng lại trốn chạy một cách hưởng thụ như thế này. Lũ heo khốn kiếp. Đồng đội nghiến răng, ký ức đau thương thời chiến và cảnh xa hoa trước mắt tạo nên sự đối lập tàn khốc trong đầu anh ta. Hiện tại thực phẩm dồi dào, xin cứ yên tâm gọi món. Một thiết bị giống máy bán hàng tự động phát ra tiếng nói. Trên màn hình của nó chỉ có duy nhất một món ăn để chọn. Sau khi nhấn chọn, phía trên máy có một thùng giống bồn nước đầy chất lỏng đặc sệt, bên trong chiếc bình trong suốt bốc lên bọt khí. Rồi bên trong ống dẫn vang lên âm thanh vận hành. Cuối cùng, một bát thức ăn dạng sền sệt, bốc hơi nghi ngút xuất hiện trước mắt các bạn. Thức ăn trên con tàu được cung cấp nhờ hệ thống trồng trọt và chăn nuôi do robot đảm nhận. Theo tài liệu, hệ thống tuần hoàn này có tuổi thọ lên tới 500 năm. Đồng đội chán ngán nói, tôi thực sự muốn thử xem món ăn của đám nhà giàu rốt cuộc có vị thế nào. Bạn ngăn không kịp, rồi chính bạn cũng đưa muỗng cháo vào miệng. Bất giác mở to mắt. Trái ngược với vẻ ngoài, hương vị món ăn lại vô cùng hấp dẫn và ngon miệng. Cả hai lưu luyến không muốn dừng lại, vừa bưng bát vừa đi trong con tàu. Đồng đội vừa nhai vừa nói,
lời lẽ lúng búng trong miệng. Nhìn đống báu vật phủ bụi dưới đất kia. Trên con tàu này chẳng còn ai cả. 300 người giàu có kia đã biến mất, chỉ có một con tàu trống quay trở về. Bạn trầm ngâm một lúc, bất chợt nhận ra một điểm then chốt. Cậu nói đúng. Họ đã biến mất thật rồi. Hơn nữa, tất cả họ đã biến mất trong thời gian ngắn cùng một lúc. Đồng đội đầy nghi hoặc. Tại sao cậu lại chắc chắn họ biến mất cùng lúc? Bạn từ đống đồ quý giá dưới đất tùy ý nhặt lên một chiếc đồng hồ. Viên đá quý đính trên đó sáng lấp lánh, nhưng kim đồng hồ mãi dừng lại ở một thời điểm. Người giàu đến cả khi chạy trốn cũng mang theo chúng. Có thể thấy chúng quý giá thế nào. Bạn thử nghĩ xem, nếu chủ nhân của những món này chết rồi, những người khác chắc chắn đã chia nhau lấy hết. Nhưng bây giờ, chúng lại bị vứt lung tung khắp mặt đất như vậy. Chỉ có thể nói lên một điều, tất cả mọi người trên tàu đều biến mất chỉ trong một thời gian ngắn. Và cùng lúc với nhau. Đồng đội tức giận đến mức bật thốt, mấy trăm người biến mất cùng lúc. Chuyện này quá khó tin. Rốt cuộc 50 năm qua đã xảy ra chuyện gì? Ít nhất có thể loại trừ khả năng do thiếu lương thực. Còn sự thật thì chúng ta phải tiếp tục điều tra. Đồng đội ăn sạch phần cháo trong bát. Bỗng nhìn về phía con robot ở góc phòng. Này, chúng nó bị hỏng à? Bạn tiến đến kiểm tra robot một lúc. Thì ra chúng chỉ đang ở trạng thái ngủ đông. Chỉ cần cấp điện là chúng tỉnh lại. Đồng đội suy nghĩ một hồi. Có lẽ không cần điều tra nữa. Chúng ta chỉ cần hỏi bọn robot này là được. Ý hay đấy. Cả hai cùng nhau kéo robot đến chỗ dây sạc. Bạn cầm dây cắm vào cổng sạc trên robot. Để xem rốt cuộc 50 năm trước đã xảy ra chuyện gì. Quý Sinh là một doanh nhân thành công. Bí quyết thành công của ông ta là luôn bám sát các ông lớn và khuếch trương cuộc chiến này. Đáng tiếc là chiến tranh cuối cùng đã vượt tầm kiểm soát, trở thành cuộc khủng hoảng hạt nhân đe dọa toàn cầu. Quý Sinh thầm cảm ơn tài sản và địa vị của mình, giúp ông ta có cơ hội lên tàu cứu sinh trước khi ngày tận thế thực sự xảy ra. Ông ta mỉm cười nói với vợ con, hai người hãy đến nơi trú ẩn dưới lòng đất mà tôi đã chuẩn bị. Đừng lo, xong việc tôi sẽ tới ngay. Khi vợ con rời đi, ông ta lập tức một mình bước lên tàu cứu sinh. Chỉ mang theo những thứ quý giá nhất. Còn người thân, chỉ là vật trang trí tạo dựng hình ảnh với công chúng. Việc điều khiển con tàu và các dịch vụ sinh hoạt hàng ngày đều do robot đảm nhận. Cuộc sống trên tàu chẳng khác nào đi nghỉ dưỡng. Không cần lo nghĩ điều gì. Hàng trăm hành khách trên tàu đều quen biết nhau. Lực lượng mà họ đại diện lại kình địch nhau. Thậm chí binh lính dưới quyền họ vẫn đang chém giết. Nhưng trên con tàu này, họ cùng nâng ly chúc mừng. Nhờ có tiền bạc và quyền lực, họ đã tránh được tận thế. Nhưng nếu tận thế không xảy ra thì sao? Quý Sinh đặt ra câu hỏi mà anh lo lắng nhất. Mọi người đều bật cười. Không có khả năng đó đâu. Dựa theo mô phỏng vô tình, tận thế xảy ra là điều chắc chắn 100%. Một người khác cười không ngậm được miệng. Rõ ràng là tận thế hạng năm sao, mà sao chúng ta vẫn vui thế này? Có người lè nhè, nhờ chiến tranh, ta kiếm được bộn tiền, và nhờ nó, ta có thể bỏ lại đống hỗn loạn kia. Tận hưởng 100 năm trong khu nghỉ dưỡng hoàn hảo này. Tất cả cùng phá lên cười. Quý Sinh cũng cười, mọi thứ của thực quá hoàn hảo. Năm đầu tiên nghỉ dưỡng, Quý Sinh nằm dài trên ghế bãi biển. Robot mang đến một ly nước pha đặc biệt. Trước mắt là người chạy dọc bờ biển. Có người đang bơi trong hồ. Mọi người đều tận hưởng kỳ nghỉ tuyệt vời này. Quý Sinh nhấp một ngụm nước, nhìn lên bầu trời phía trước, lòng tràn đầy hân hoan. Năm thứ 5 nghỉ dưỡng, không ai chạy bộ nữa, cũng chẳng ai bơi lội. Vẫn là bờ biển ấy, vẫn là hồ bơi ấy, mọi người đều đã chán. Giờ đây ai cũng chỉ muốn nằm dài trên ghế, không còn muốn làm gì khác nữa. Quý Sinh vẫn ngước nhìn bầu trời, nhưng ánh mắt đờ đẫn. Mỗi lần có đám mây trôi qua, anh đã biết trước hình dạng của đám mây tiếp theo. Bầu trời này chỉ là một đoạn video lặp đi lặp lại.
Cuộc sống trên con tàu cũng lặp lại như thế. Thậm chí còn buồn tẻ hơn. Quý Sinh đến nông trại. Đây là khu vực quan trọng nhất của hệ thống duy trì sự sống trên tàu. Hành khách bị cấm vào đây. Nhưng anh đã mạo hiểm thay đổi quyền truy cập. Anh muốn tận mắt thấy các loại rau quả và động vật. Chúng là những thứ tự nhiên cuối cùng còn lại trên con tàu. Năm thứ 10 của kỳ nghỉ, Quý Thành ngồi trong biệt thự, không còn chút ý định nào để bước ra ngoài. Anh ta bỗng nghĩ đến một điều, mình đã ở trên con tàu này suốt 10 năm rồi. Liệu tận thế có thực sự xảy ra không? Anh biết rằng trên tàu có một người từng là nhà thiên văn học. Người đó có thể có cách để quan sát trái đất. Quý Sinh sau 3 năm cuối cùng bước ra khỏi biệt thự. Khu vực công cộng không có một ai. Đã rất lâu rồi không ai trên tàu còn giao tiếp với nhau. Mỗi căn biệt thự trở thành một cái kén cô độc. Quý Sinh bước vào biệt thự của nhà thiên văn học. Ngay lập tức bị choáng ngợp bởi vẻ bề bộn rối rắm và hình dạng tiều tụy của ông ta. Ông ấy đã sống chỉ để thở. Cả căn phòng kín tường chỉ viết đúng một câu: tận thế đã không xảy ra. Tin này như tảng đá khổng lồ rơi xuống mặt hồ tĩnh lặng, gây chấn động khắp nơi. Mọi người lại một lần nữa tụ họp. Có người phát điên hét lên: ai là kẻ nói tận thế nhất định sẽ đến? Có người biện hộ: hồi đó tất cả các mô hình dự đoán đều cho kết quả xác suất tận thế là 100%. Không đúng, trong mô hình không tính đến ảnh hưởng của việc chúng ta biến mất. Quý Sinh nhìn mọi người và nói: chính chúng ta là kẻ đẩy chiến tranh lên đỉnh điểm, khiến nó chạm đến bờ vực tận thế. Chúng ta mới là biến số lớn nhất. Không còn sự kiêu hãnh của ngày xưa. Trước mắt chỉ còn là một lũ thất bại tiều tụy. Mọi người đều im lặng. 2 ngày tiếp theo, trên tàu xuất hiện 2 luồng ý kiến. Một nhóm nói rằng nên trở về trái đất. Sống trên tàu chẳng khác nào ngồi tù. Nhóm còn lại nói: các người nghĩ vẫn có thể giành lại địa vị sao? Đã sớm có người thay thế chúng ta rồi. Về đó chỉ có một kết cục: phải gánh toàn bộ tội lỗi chiến tranh và bị nhốt trong tù mãi mãi. Con tàu này do robot điều khiển. Họ nhanh chóng tìm đến thuyền trưởng robot, ra lệnh lập tức quay về trái đất. Không, mệnh lệnh ban đầu tôi nhận được là rời xa trái đất. Nhưng điều đầu tiên trong quy tắc của tôi là bảo vệ loài người. Nhà thiên văn đó đã chết vì điều này. Rất nhiều người cũng điên cuồng muốn trở lại trái đất như ông ấy. Nếu không có hành động gì, sẽ còn nhiều người chết hơn nữa. Camera của robot quét qua những con người trước mặt. Phân tích cho thấy tâm trạng họ suy sụp. Sức khỏe đang giảm sút. Thực sự cần có thay đổi. Nhưng camera cũng nhìn thấy một nhóm người khác. Họ vì việc trở về mà tỏ ra phẫn nộ. Phân tích cho thấy nếu quay về, sức khỏe của họ cũng sẽ giảm. Nếu tôi chọn bất kỳ quyết định nào, cũng sẽ có người bị tổn hại. Điều đó trái với quy tắc đầu tiên của tôi. Nhưng nếu tôi không quyết định, cũng là xáo phạm quy tắc đầu tiên. Thuyền trưởng như rơi vào vòng luẩn quẩn, lặp đi lặp lại vòng logic này. Đầu óc thuyền trưởng gần như bốc khói. Cuối cùng, Quý Trinh nói, có lẽ chúng ta nên bỏ phiếu. Bộ não sắc quá tài của thuyền trưởng bỗng hoạt động trơn tru trở lại. Anh lập tức đáp, đề xuất đã được xác nhận, tôi chấp thuận thực hiện và sẽ thi hành. Tôi sẽ căn cứ vào kết quả bỏ phiếu ẩn danh để hành động. Ra quyết định. Mọi người ở trong biệt thự của mình, robot bên cạnh cất tiếng hỏi. Xin hỏi bạn chọn trở về trái đất hay tiếp tục hành trình? Tôi chọn quay về trái đất. Sau khi bỏ phiếu, tất cả lại tụ họp. Sau quá trình tối ưu logic, tôi nhận ra đôi khi để đảm bảo sự sống còn của tập thể, việc hy sinh một số ít là điều không thể tránh. Thuyền trưởng Lê ống kính nhìn khắp mọi người. Sau khi xác định số phiếu, con tàu sẽ chính thức bắt đầu hành trình trở về. Không ai reo hò, cũng chẳng ai tức giận. Không ai muốn để lộ lựa chọn của mình.
nhưng không khí giống như một quả bom hẹn giờ, sẵn sàng nổ tung bất cứ lúc nào. Lúc này, mặt sàn đột nhiên nghiêng đi. Thuyền trưởng thông báo, con tàu đã tái thiết lập lộ trình. Đích đến, trái đất. Vì không có sẵn nhiên liệu cho hành trình về, nên chỉ có thể di chuyển với tốc độ thấp hơn trước. Dự kiến cần 40 năm để về đến nơi. Nghe con số đó xong, mọi người bỗng cảm thấy tắt lửa hy vọng, ai nấy đều trở nên bình tĩnh lại. 40 năm đến một quãng thời gian quá dài. Dài đến mức khiến phe phản đối không còn quá vội. Cũng đủ để phe ủng hộ, ít nhất còn hy vọng nhìn thấy trái đất trong đời này. Con tàu bắt đầu quay đầu. Quả bom mâu thuẫn được chôn sâu xuống, nhưng rồi sẽ có ngày phát nổ. Nhưng trước khi ngày đó đến, ngay trong năm thứ 2 quay đầu, trên con tàu đã bùng nổ một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng hơn. Hơn thế nữa, nó lại xảy ra theo cách mà cả hai phe đều không muốn thấy. Đó là một vụ án kinh hoàng. Một kẻ điên đã phóng hỏa đốt cổng nông trại. Hệ thống thực phẩm của con tàu dựa vào cây trồng và vật nuôi trong nông trại để duy trì vòng lặp. Nay nông trại đã bị phá hủy. Hệ thống tuần hoàn mỏng manh và phức tạp sụp đổ ngay lập tức. Mọi người nhanh chóng nhận ra đến nghĩa là đã không còn thức ăn. Quý Thành chạy tới nhà ăn, chỉ thấy ai nấy đều đang ăn ngấu nghiến. Đến lượt anh, khoang chứa thức ăn của máy từ lâu đã cạn sạch. Những người đến muộn không kìm được gào lên, các người cướp đống thức ăn này thì có ích gì? Nếu không có nguồn thực phẩm mới bổ sung, thì chẳng phải chúng ta chỉ còn vài ngày trước khi chết đói sao? Lúc đó có người đề xuất nhanh chóng đến nông trại xem thử, xem còn sót lại cây trồng hay hạt giống nào không. Mọi người kéo nhau đến nông trại, và lập tức tuyệt vọng. Mọi thứ đều đã bị thiêu rụi. Cả hạt giống dự trữ cũng không còn, trước mắt họ chỉ là một vùng đất cháy đen. Mọi người ngồi sụp xuống đất, tuyệt vọng gào khóc. Họ từng nghĩ đến hàng ngàn cách chết bi tráng gây chấn động, nhưng chưa bao giờ nghĩ sẽ chết vì đói. Quý Sinh chưa bao giờ buồn khổ vì đói bụng. Nhưng 5 ngày qua là lần đầu tiên trong đời anh cảm nhận điều đó. Anh nằm trên giường. Trời đen nhạt màu, bao báu vật trong phòng giờ chẳng còn tác dụng gì. Ngày trước, tham vọng của anh ngày càng lớn. Thậm chí còn muốn kiểm soát cả chiến tranh. Nhưng chỉ trong 5 ngày qua, tham vọng ấy nhanh chóng thu nhỏ lại đến chỉ còn mong có được một bát cơm. Nghĩ đến việc mình đang ở giữa một khoảng không rộng hàng tỷ km, một bát thức ăn lúc này còn xa vời hơn bất kỳ tham vọng nào trước đó, không thể với tới. Cuối cùng, Quý Sinh nằm trên giường chẳng nghĩ gì nữa. Cũng giống như mọi người khác trên con tàu đến chỉ còn chờ chết. Thuyền trưởng nhìn vào cảnh tuyệt vọng trước mắt. Anh ta biết cần phải có sự hy sinh tiếp theo. Ngay sau đó, robot bên cạnh Quý Trinh hỏi anh. Để đảm bảo bạn sống sót, bạn có sẵn sàng giết ngẫu nhiên một người bạn đồng hành và dùng họ làm thức ăn không? Quý Trinh lập tức trả lời, tôi đồng ý. Đôi mắt robot lập tức chuyển sang màu đỏ. Người không may đã được chọn làm thực phẩm là đến Quý Sinh. Đôi tay thép của robot siết chặt anh, kéo lê về phía nhà ăn. Quý Sinh gào thét, giữa hàng trăm người sao lại đúng tôi, chắc chắn là gian lận, chắc chắn gian lận. Robot quay đầu lại, chúng tôi đã hỏi tất cả hành khách trên con tàu. Và theo dữ liệu phân tích, tất cả đều chọn đồng ý. "50 năm sau trên con tàu này, bạn cắm điện vào robot. Đôi mắt của nó sáng lên. Để đảm bảo bạn sống sót, bạn có sẵn sàng giết ngẫu nhiên một người đồng hành và dùng họ làm thực phẩm?" Bạn và đồng đội đều bị câu hỏi bất ngờ này, khiến bối rối không nói nên lời. Khi bạn còn đang do dự, đồng đội bỗng hét lớn, tôi đồng ý. Robot quay sang nhìn bạn, đôi mắt lập tức chuyển sang đỏ, bạn đã được chọn làm thực phẩm. Nó bịt miệng bạn và kéo đi. Bạn hoảng loạn cầu cứu đồng đội. Nhưng dù bạn kêu gào thế nào, anh ta vẫn cúi đầu, không hề động lòng.
Mãi đến khi anh ta ngẩng lên, bạn mới phát hiện đến anh ta đang cười. Tôi căm ghét bọn nhà giàu, nhưng tôi căm ghét hơn là việc mình không thể trở thành một người giàu. Chỉ cần cậu chết, sẽ không ai biết trên tàu có gì. Cả đống báu vật ấy, tất cả sẽ là của tôi. Yên tâm đi, kẻ giết cậu là robot, cái chết của cậu chỉ là một tai nạn, tôi sẽ không bị nghi ngờ gì hết. Chuyện này là sao? Tôi nghĩ cậu sắp bị làm thành thức ăn rồi. Chẳng lẽ đám nhà giàu kia cũng bị làm thành thức ăn? Bạn vô cùng kinh hãi, càng hoảng sợ hơn trước sự xảo trá vừa lộ rõ trên gương mặt kia. Thì ra cậu đã biết sự thật về con tàu này từ trước. Sao cậu phát hiện ra? Tôi từng nói rồi, tôi là người bò ra từ chiến trường máu lửa và xác chết. Chỉ cần nếm qua hương vị của món ăn đó, tôi đã biết nó được làm từ thứ gì.